cơ thể lại được bao phủ bởi những sợi lông xanh rậm rạp, thay vì ít vậy như những con rắn bình thường. Quá hiếu kỳ với con vật này, người chủ video đã quyết định đem nó về nhà nghiên cứu và phát hiện ra sự thật ẩn giấu bên trong. Anh chia sẻ, con rắn Caspa thực chất chỉ là một con rắn quý cá, chứ không phải là sinh vật lạ. Anh phát hiện ra điều này nhờ phần mũi lộ ra của con vật có hoa văn rất đặc trưng của loài rắn quý cá. Còn bộ lông xanh của nó thực chất là do một loại phù nhại lâu ngày bám vào phát triển hình thành. Tuy nhiên hiện tượng này được cho là khá dị thường, vì trên thế giới chưa từng ghi nhận trường hợp nào như vậy. Vì lúc đầu rất hoang mang, nhưng sau khi xem video giải thích thì nhiều người xem đã tỏ ra hứng thú với con vật có rất gần trong khi đang mặc đồ vậy. Một số người đã ghi nhận đây là ảnh luận. Đây là con rắn sống rất thích ở miền núi, nằm nặng, không cơ mà. Tôi nghĩ nên đặt tên là rắn rong vì nhìn nó chả khác gì con rồng bình thường. Nó đi ra độ cao và hoàn toàn quên luôn và mấy năm rồi thì nó tỉnh dậy không thấy nữa. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.
nè, phải không? Nè, mày để đây nè. Mày xạo ha, mày xạo ha. License and registration, please.